Xin chào các bạn, lại trở lại với cái channel của mình. Hôm nay mình sẽ làm clip về bô ke đại chiến, là sẽ rút x10 cao cấp. Xem hôm nay vận may có hên hay là không. Xem vận may hôm nay của mình có được ra là bet huyền thoại hay là bet yếm không nha anh em. Ok, thì sẽ thẳng vào vấn đề chính. Buồn quá. Thì cũng thường lệ đó, bắt chước anh em thì rút x10 bình thường để cho những xui rủi ra khỏi người. Ôi giời, hết vánเลย. Rồi bây giờ run quá, rút x1 bên này trước này. Ôi giời, rút cái nữa. Đấy, linh thủy level 3 nhé. Hai cái bây giờ rút luôn nha. Được bet huyền thoại thì hãy bỏ lại một like và một cái đăng ký để ủng hộ kênh của mình nha. Bắt đầu. Ui giời, bet cùi. Wow. Ây, con này được này. Phê rồi. Ui, con nòng nọc. Ui, một bé viết này. Giờ hôm nay vẫn mai thì cũng có hên đấy. Chuẩn. Phê cằn luôn. Anh em thấy kênh này có hay thì nhớ like, share, subscribe, ủng hộ mình. Và đừng tiếc bỏ một like cho mình nha. Và đồng thời anh em có thể chia sẻ lên kênh, lên YouTube, Zalo, Facebook. Thì chào anh em nha. Clip đây là kết thúc. Cảm ơn này.